Đến với video ngày hôm nay, tôi xin chia sẻ với tất cả các bạn kinh nghiệm trồng đậu bắp. Đậu bắp có đặc điểm là cây chịu hạn tốt, thời gian cho trái kéo dài trên 60 ngày và năng suất tương đối ổn định trong suốt thời gian cho trái. Khi trồng đậu bắp, điều đầu tiên chúng ta cần phải quan tâm là năng suất. Thì đối với đậu bắp, năng suất thể hiện qua 3 vấn đề, đó là sản lượng trái mỗi ngày, thời gian cho trái và trọng lượng trái. Sau đây tôi xin chia sẻ với tất cả các bạn kinh nghiệm trồng đậu bắp để đạt được năng suất cao. Về thứ nhất là làm đất. Thì làm đất là công đoạn đầu tiên chúng ta chuẩn bị gieo hạt, là giai đoạn tạo nền tảng cho sự phát triển của cây sau này. Các bạn cần cày xới đất cho tơi xốp và thoáng khí, giúp rễ cây phát triển mạnh hơn và tiếp xúc nhiều với không khí cho cây. Để tiết kiệm thời gian cũng như chi phí làm đất, các bạn có thể sử dụng máy xới và trải đất. Máy có thể xới ở độ sâu từ 15 đến 20 cm. Sau khi xới xong, các bạn sửa mặt luống cho bằng phẳng dễ thoát nước, đồng thời bón phân lót để cung cấp dinh dưỡng cho cây trong giai đoạn cây còn nhỏ. Lượng phân bón từ 30 đến 40 kg NPK 20-20-15 cho 1.000 m2 đất. Tiếp theo các bạn cần tạo một cái hốc nhỏ trên luống như thế này. Sau đó cho xơ dừa vào hốc này để giữ ẩm cho hạt khi chúng ta gieo hạt, giúp cho hạt nảy mầm tốt hơn và cung cấp đủ lượng nước cho cây trong thời gian đầu khi cây bắt đầu ra rễ non. Khoảng cách trồng tốt nhất là 35 cm x 70 cm. Thì đây tức là cây cách cây 35 cm và hàng cách hàng là 70 cm. Nếu có điều kiện thì các bạn phủ rơm trên mặt đất như thế này. Phủ rơm như vậy sẽ giúp giữ ẩm cho đất tốt hơn. Rơm sẽ tạo môi trường thuận lợi cho côn trùng phát triển, làm cho đất tơi xốp. Khi đó rễ cây phát triển trên phần mặt đất và tiếp xúc với không khí nhiều hơn, sẽ giúp cho cây hấp thụ được nhiều nitơ trong không khí hơn. Ngoài ra, khi phủ rơm trên mặt đất sẽ hạn chế được cỏ dại phát triển. Trung bình 1 kg rơm các bạn có thể phủ từ 1 đến 1,5 m2 đất. Về thứ hai là gieo trồng. Các bạn gieo hạt trong phần xơ dừa mà chúng ta đã cho vào trước đó. Sau đó đậy xơ dừa lại sao cho hạt ở độ sâu khoảng 1 cm, sẽ giúp hạt nảy mầm và vươn lên đất nhanh hơn. Khi gieo hạt xong, các bạn cần tưới nước cho đủ ẩm. Xơ dừa có khả năng giữ ẩm cao, do đó các bạn chỉ cần tưới một lần mỗi ngày. Thì các bạn chú ý là do xơ dừa giữ ẩm tốt, do đó chúng ta không cần ngâm hạt khi chúng ta bỏ, mà khi chúng ta bỏ hạt xong thì chúng ta đậy xơ dừa lên và tưới nước mỗi ngày một lần. Để đậu bắp cho nhiều trái và thời gian cho trái kéo dài, các bạn cần quan tâm hai vấn đề như chiều cao của cây và sản lượng trái mỗi ngày. Vì đậu bắp cho trái gần như rất sai, mỗi lá thì chúng ta có thể thu hoạch một trái, nhưng khoảng cách giữa các lá trên thân cây hay gọi là cái lóng cây này càng dài thì thời gian cho trái càng ngắn. Khoảng cách giữa các lá trên thân cây này càng dài thì cây cho trái ngắn hơn những cây có khoảng cách các lá ngắn. Ví dụ như mỗi lóng trên thân cây là 10 cm thì khi cây được 15 lóng, tức là cho 15 trái, thì cây cao đến 150 cm, tức là 1,5 m. Khi đó cây cho trái được 30 ngày. Nếu mỗi lóng cây là 5 cm thì cây cho 30 trái, thì cây đã cao 150 cm. Khi đó cây cho trái được khoảng 60 ngày. Như vậy, khi cây có sức sinh trưởng chậm thì thời gian cho trái kéo dài hơn cây có sức sinh trưởng nhanh. Vì vậy, trồng đậu bắp với mật độ cao, cây sẽ cạnh tranh ánh sáng nhiều hơn, làm cho cây vươn cao hơn, và khoảng cách giữa các lóng trên thân cây sẽ dài hơn, dẫn đến thời gian cho trái ngắn hơn. Khoảng cách trồng tốt nhất là 35 x 70 cm cho một cây trồng. Thì như là nói ở trên, khoảng cách giữa cây với cây là 35 cm và hàng với hàng là 70 cm. Khi trồng với mật độ này thì cây sẽ phát triển nhiều chồi và cho nhiều trái cùng một lúc. Tức là lượng trái mỗi ngày trên một cây có thể tăng lên rất nhiều lần. Rồi các bạn có thể thu từ 2 đến 3 trái trên một ngày. Trong khi đó, nếu mà các bạn trồng với mật độ cao hơn, cây sẽ ít chồi hơn và mỗi lóng trên thân cây sẽ dài hơn. Do đó số lượng trái thu được sẽ ít hơn. Các bạn có thể thấy ở đây, khi trồng với mật độ thấp và khoảng cách tốt nhất là 35 cm, cây nhận đủ ánh sáng và các lóng trên thân cây nó ngắn và phát triển được nhiều chồi. Và các bạn có thể thấy cây phát triển 5 đến 7 chồi. Như vậy bạn có thể thu hoạch được từ 2 đến 3 trái trên một ngày. Trong khi đó, nếu trồng với mật độ cao,
cây không phát triển chồi. Như vậy trên mỗi cây 2 ngày các bạn mới thu hoạch được một trái, và sản lượng trái sẽ thấp hơn nhiều so với trồng với mật độ thấp. Rồi vấn đề thứ ba là bón phân. Do đậu bắp có khả năng tổng hợp được đạm cho cây, do đó khi bón phân bạn cần phải giảm lượng đạm. Nếu bạn bón nhiều đạm sẽ kích thích cây tăng trưởng nhanh, làm cho các lóng trên thân dài hơn, làm rút ngắn thời gian cho trái của cây. Hơn nữa, khi bón phân thừa đạm trong quá trình phân hóa mầm hoa, thay vì hình thành các nụ hoa, cây sẽ hình thành các chồi non, làm mất cơ hội tạo thành trái và giảm số lượng trái. Các bạn cần lưu ý là giai đoạn trước khi cây ra hoa, các bạn không nên bón quá nhiều phân, vì sẽ làm cho cây tăng trưởng nhanh, cây phát triển chiều cao. Giai đoạn này nếu cây phát triển kém thì các bạn cần bón 15 kg phân cho 1.000 m2 đất. Đậu bắp có nhu cầu phân bón thấp hơn nhiều loại cây trồng khác, do đó các bạn không nên bón quá nhiều phân cho cây. Đến khi cây bắt đầu ra hoa, các bạn bón thúc phân cho cây. Các bạn có thể bón từ 15 kg NPK cho 1.000 m2 đất trên một lần bón, và sau đó cứ mỗi tuần các bạn bón từ 15 đến 20 kg phân cho 1.000 m2 đất. Đối với đậu bắp, các bạn cần bón phân NPK theo tỷ lệ 15-20-15, tức là 15% đạm, 20% lân và 15% kali. Ưu điểm là khi bón phân với tỷ lệ này sẽ cung cấp một lượng lân nhiều hơn, giúp cho rễ cây phát triển mạnh hơn. Và thứ hai là lân giúp cho phát triển mầm hoa tốt hơn, làm tăng khả năng đậu trái của cây. Ngoài ra các bạn cần bổ sung thêm thành phần phân trung lượng và vi lượng cho cây, vì đây là các thành phần cây cần rất ít nhưng có vai trò rất quan trọng đối với cây trồng, như là tham gia vào các enzyme chuyển hóa trong cây, giúp cây sử dụng dinh dưỡng hiệu quả, giúp trái đẹp hơn và giúp tăng sản lượng. Theo kinh nghiệm của nhiều người trồng đậu bắp thì bổ sung thêm thành phần trung và vi lượng có thể giúp tăng năng suất từ 20 đến 30%. Khi bón phân các bạn cần lưu ý là bón cái phân là mau tan. Vì khi bón cái phân là mau tan, chúng ta tưới nước phân sẽ tan hết và ngấm vào trong đất. Và các bạn bón một vòng xung quanh gốc có bán kính là từ 25 đến 30 cm, thì khu vực này là khu vực rễ cây. Và sau khi bón các bạn tưới nước cho phân nó tan hết và ngấm vào trong đất. Vấn đề thứ tư là tỉa lá. Các bạn cần tỉa bớt những lá già và những lá bị che khuất không nhận được ánh sáng mặt trời. Vì đây là những lá không có khả năng quang hợp, ngược lại thì chúng lại sử dụng năng lượng của cây, làm giảm hiệu suất quang hợp của cây. Hơn nữa, lá già có sức đề kháng giảm, sẽ dễ bị nhiễm bệnh, là môi trường cho nấm bệnh phát triển. Thứ hai là tỉa lá nhằm tạo độ thông thoáng, hạn chế sâu rầy phát triển. Ngoài ra, tỉa lá giúp kích thích cây phát triển nhiều chồi thứ cấp bên dưới, giúp cây cho trái nhiều hơn. Nhiều bạn cho rằng đậu bắp có chất gây dị ứng da, gây ngứa. Do đó khi thu hoạch xong đậu bắp thì tỉa hết tất cả các lá bên dưới để thuận tiện hơn khi thu hoạch. Tuy nhiên, đối với cây trồng, lá đóng vai trò như một nhà máy tạo năng lượng để nuôi trái, giúp cho trái lớn nhanh và to hơn. Do đó nếu tỉa hết tất cả các lá bên dưới, tức là bạn đã làm mất đi những nhà máy tạo năng lượng của cây. Điều này làm cho trái chậm lớn và giảm năng suất của cây. Để giảm tác hại ngứa do chất tiết trên cây đậu bắp, các bạn có thể mang bao tay tập về khi thu hoạch. Thứ năm là phòng trừ sâu bệnh. Bệnh trên đậu bắp như là bệnh rỉ sét trên đậu bắp do nấm. Để phòng ngừa bệnh này, các bạn không nên trồng với mật độ cao. Vì trồng với mật độ cao sẽ tăng cái độ ẩm ở dưới gốc cây, sẽ làm cho nấm bệnh dễ phát triển. Và thường xuyên cắt tỉa bớt những lá già tạo độ thông thoáng. Hơn nữa là bệnh chủ yếu xảy ra trên lá già, vì những lá này có sức đề kháng kém và dễ nhiễm bệnh. Ngoài ra các bạn cần bổ sung thêm nấm Trichoderma vào đồng ruộng. Khi nấm này phát triển mạnh thì sẽ ức chế được các nấm gây hại phát triển. Đối với sâu rầy, trên đậu bắp có một số đối tượng gây hại các bạn cần quan tâm như là rầy xanh, rầy mềm, rau xanh, sâu đục thân, đục trái. Các đối tượng này các bạn có thể lợi dụng thiên địch để kiểm soát chúng, như là bọ rùa, kiến ba khoang. Đây là hai đối tượng chủ lực trong ruộng đậu bắp của chúng ta. Các bạn có thể thấy ở đây,
Đây là hai đối tượng kiểm soát sâu rầy rất hiệu quả. Chúng hoạt động cả ngày lẫn đêm. Chúng ăn trứng và sâu rầy non giúp bảo vệ cây trồng rất tốt. Riêng đối với sâu đục thân, đục trái và đối tượng mà các bạn cần phải quan tâm vì chúng đẻ trứng trên những đỉnh chồi và sau khi nở chúng đã đục vào trong trái và thân cây. Sâu sống bên trong trái và thân cây nên thiên địch rất khó tiêu diệt chúng. Để kiểm soát đối tượng này thì các bạn có thể dùng thuốc trừ sâu sinh học. Thuốc này chỉ có tác động trên loài sâu và không gây hại cho thiên địch. Các loại thuốc này thường có những chủng vi khuẩn như là Bacillus, thì chủng vi khuẩn này chỉ gây bệnh trên sâu và không gây hại cho thiên địch. Người cuối cùng là thu hoạch. Sau khi trồng khoảng 35 ngày, nếu các bạn chăm sóc tốt thì sẽ cho trái đầu tiên. Chúng ta thu hoạch trái tốt nhất là khi trái được 7 ngày tuổi. Lúc này trái tươi ngon. Và khi trái được 9 ngày tuổi thì bên trong sẽ hình thành nhiều chất xơ làm mất độ ngon của trái. Thông thường trên mỗi chồi cách 2 ngày các bạn sẽ thu được một trái. Vừa rồi tôi đã chia sẻ với tất cả các bạn kinh nghiệm trồng đậu bắp. Video đến đây xin tạm dừng. Trong video tiếp theo tôi sẽ chia sẻ các bạn kinh nghiệm bấm ngọn đậu bắp để cho nhiều trái hơn. Các bạn đón xem nhé. Còn rất nhiều video chia sẻ kinh nghiệm trong trồng trọt được phát trên kênh Thư Giãn và Cuộc Sống. Các bạn hãy đăng ký để đón xem nhé. Hãy like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Thân ái chào tạm biệt. Hẹn gặp lại tất cả các bạn trong những video tiếp theo.